Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay là bài 9, biến đổi đơn giản và rút gọn biểu thức chưa căn thức bậc 2. Các kiến thức cần nhớ. Phần 1 là đưa thừa số ra ngoài dấu căn. Nếu A là một số và B là một số không âm thì căn thức bậc 2 của A bình B bằng trị tuyệt đối A căn B. Phần thứ hai là đưa thừa số vào trong dấu căn. Thì nếu A và B là hai số không âm thì A căn B bằng căn của A bình nhân B. Nếu A là số âm và B là số không âm thì A căn B bằng đối của căn của A bình B. Ý thứ ba là trục căn thức ở mẫu. Thì với các biểu thức A, B trong đó B lớn 0 thì ta có A trên căn B bằng A căn B trên B. Với các biểu thức ABC mà A không âm, A khác B bình thì ta có C trên căn A cộng B bằng C nhân căn A trừ B trên A trừ B bình. C trên căn A trừ B bằng C nhân căn A cộng B trên A trừ B bình. Với các biểu thức A, B, C mà biểu thức A không âm, B không âm, A khác B thì ta có C trên căn A cộng căn B bằng C nhân căn A trừ căn B trên A trừ B. Và C trên căn A trừ căn B thì bằng C nhân với căn A cộng căn B trên A trừ B. Ta sang phần bài tập. Bài 3.17. Đưa thừa số ra ngoài dấu căn. Câu A là căn bậc 2 của 75. Câu B là căn bậc 2 của 27A với điều kiện A lớn bằng 0. Câu C là căn thức bậc 2 của 50 căn 2 cộng với 100. Và câu D là căn thức bậc 2 của 9 căn 5 trừ 18. Chúng ta đi vào giải quyết bài toán này như sau. Ở câu A, căn thức của 75 thì chúng ta thực hiện phân tích số 75 thành bình phương của số khác nhân với một số chúng ta không khai phương được thì 75 thành 4 nhân 13 tức là bằng 2 bình nhân 13. Vậy bằng căn bậc 2 của 2 bình nhân 13 thì chúng ta đưa thừa số 2 bình ra ngoài dấu căn được 2 căn 13. Sang câu B. Với A lớn bằng 0 thì ta có căn thức bậc 2 của 27A bằng số 27 ta phân tích là 9 nhân 3, 9 là 3 bình. Như vậy ta viết thành 3 bình nhân với 3A. Ta đưa 3 bình ra ngoài dấu căn thành 3. Như vậy nó là 3 căn của 3A. Ta sang câu C. Căn thức bậc 2 của 50 căn 2 cộng với 100. Thì chúng ta thấy 50 và 100 có nhân tử chung là 25 là số chính phương chúng ta đưa được ra ngoài dấu căn, do đó chúng ta tách. Lấy 25 làm nhân tử chung thì được 25 nhân 2 căn 2 cộng với 4, bởi vì 100 là 25 nhân 4. Tất cả cho vào trong dấu căn. Ta viết 25 thành 5 bình phương. Như vậy bằng căn thức bậc 2 của 5 bình phương nhân với 2 căn 2 cộng 4. Sau đó ta đưa thừa số 5 bình phương ra ngoài dấu căn thì bằng 5 nhân căn thức bậc 2 của 2 căn 2 cộng 4. Ta sang phần D là căn thức bậc 2 của 9 căn 5 trừ 18. Thì lúc này ở trong dấu căn nó là một cái biểu thức, cho nên chúng ta biến hình tích bằng cách lấy 9 làm nhân tử chung và 9 được đưa ra ngoài dấu căn được. Như vậy ta lấy 9 làm nhân tử chung thì còn căn 5 trừ đi 18 chia 9 được 2. Ta viết 9 thành 3 bình nhân với căn 5 trừ 2 rồi tất cả nằm trong căn. Ta đưa 3 bình ra ngoài dấu căn được 3, căn thức bậc 2 của căn 5 trừ đi 2. Như vậy kết quả bằng 3 nhân với căn thức bậc 2 của căn 5 trừ 2. Ta sang bài 3.18. Đưa thừa số vào trong dấu căn. Câu A là 3 căn 2, câu B là trừ 2 căn 7, câu C là 4 căn bậc 2 của 15 phần 2 và câu D là trừ 5 căn bậc 2 của 16 phần 5. Ta thực hiện giải bài toán. Câu A là 3 căn 2, ta thực hiện đưa 3 vào trong dấu căn thì bình phương lên. Như vậy bằng căn thức bậc 2 của 3 bình nhân với 2. 3 bình là 9, 9 nhân 2 là 18, như vậy bằng căn thức bậc 2 của 18. Ta sang câu B là trừ 2 căn 7. Thì chúng ta đưa thừa số 2 vào trong căn, dấu trừ để lại bên ngoài. Như vậy bằng trừ căn bậc 2 của 2 bình nhân 7 bằng trừ căn bậc 2 của 2 bình là 4 nhân 7 là 28.
Như vậy kết quả bằng trừ căn 28. Câu C là 4 căn bậc 2 của 15 phần 2. Ta đưa 4 vào trong dấu căn thì được 4 bình nhân với 15 phần 2. Ta lấy 4 bình là 16 rút gọn với 2 thì còn 8, 8 nhân 15 thì bằng 120. Do đó kết quả bằng căn bậc 2 của 120. Ta sang câu B là trừ 5 căn bậc 2 của 16 phần 5. Thì ta giữ lại dấu trừ bên ngoài và đưa 5 vào trong căn, bình phương lên. Như vậy bằng trừ căn bậc 2 của 5 bình phương nhân 16 phần 5. 5 bình phương rút gọn với 5, như vậy còn 5 nhân với 16 thì kết quả là 80. Do đó bài toán có kết quả bằng trừ căn 80. Ta sang bài 3.19. Khử mẫu trong dấu căn. Phần A là 2A căn bậc 2 của 3 phần 5. Phần B là trừ 3x căn bậc 2 của 5 phần x với điều kiện x lớn hơn 0. Và phần C là trừ căn bậc 2 của 3A trên B. Trong đó A lớn bằng 0 và B lớn 0. Ta thực hiện giải quyết bài toán này như sau. Phần A là 2A, ta để nguyên. Căn bậc 2 của 3 phần 5, chúng ta muốn khử mẫu 5 thì ta nhân cả tử vào mẫu với 5. Như vậy ta được là 3 nhân 5 trên 5 bình ở trong dấu căn. Bằng cái 5 bình ở trong dấu căn ta đưa ra ngoài dấu căn thì nó ở dưới mẫu, cho nên ta viết được là 2A trên 5 nhân căn bậc 2 của trên tử là 3 nhân 5 bằng 15. Câu B. Số trừ 3 bên ngoài để nguyên. Vì x lớn hơn 0 cho nên chúng ta thực hiện đưa vào trong dấu căn bằng x bình. Dưới mẫu là x. Điều kiện là x lớn hơn 0. Vậy bằng trừ 3 để nguyên. Trong căn chúng ta thực hiện rút gọn x bình với x. Như vậy còn lại biểu thức là 5x. Với điều kiện là x lớn hơn 0. Với câu C, ta để giữ nguyên dấu trừ bên ngoài. Căn bậc 2 của 3A trên B chúng ta thực hiện khử mẫu bằng cách là nhân cả tử vào mẫu với B. Vì B lớn 0 đó. Còn điều kiện A lớn bằng 0 để bài cho. Lúc này ta thực hiện đưa mẫu B bình ra ngoài dấu căn là bằng B, bởi vì B dương. Cho nên bằng trừ 1 trên B nhân với căn thức bậc 2 của AB. Và ghi điều kiện kèm theo là A lớn bằng 0, B lớn 0. Ta sang bài 3.20 là trục căn thức ở mẫu. Câu A là 4 cộng 3 căn 5 trên căn 5. Câu B là 1 trên căn 5 trừ 2. Câu C là 3 cộng căn 3 trên 1 trừ căn 3. Và câu D là căn 2 trên căn 3 cộng căn 2. Chúng ta thực hiện giải bài toán này như sau. Ở câu A, muốn trục căn thức căn 5 ở dưới mẫu thì chúng ta thực hiện nhân cả tử vào mẫu với căn 5. Như vậy ta được 4 cộng 3 căn 5 trên căn 5. Tất cả tử vào mẫu nhân với căn 5. Thì ta được 4 cộng căn 3 nhân với căn 5. Dưới mẫu chính là căn 5 tất cả bình phương. Ta thực hiện nhân trên tử lại thì được 4 căn 5 cộng với 3 nhân căn 5 bình. Dưới mẫu căn 5 bình thì là 5. Vậy bằng 4 căn 5 cộng với 3 nhân với 5, bởi vì căn 5 bình bằng 5. Dưới mẫu là 5. Như vậy kết quả cuối cùng là 4 căn 5 cộng với 15 trên 5. Ta sang phần B là 1 trên căn 5 trừ 2. Mẫu là căn 5 trừ 2 cho nên ta nhân cả tử vào mẫu với biểu thức liên hợp của mẫu. Tức là nhân với căn 5 cộng với 2. Trên tử là căn 5 cộng 2, dưới mẫu là căn 5 trừ 2 thừa số với căn 5 cộng 2. Vậy bằng căn 5 cộng 2 trên. Dưới mẫu là căn 5 bình trừ đi 2 bình. Thuộc dạng hàng đẳng thức A bình trừ B bình đó. Trên tử là căn 5 cộng 2 ta giữ nguyên. Dưới mẫu căn 5 bình là 5 trừ 2 bình là 4. Thì 5 trừ 4 thì còn 1, do đó nó bằng căn 5 cộng 2 trên 1 và kết quả cuối cùng là căn 5 cộng 2. Ta sang phần C là 3 cộng căn 3 trên 1 trừ căn 3. Để trục căn thức ở mẫu thì chúng ta thực hiện nhân cả tử vào mẫu với biểu thức liên hợp của mẫu. Mẫu là 1 trừ căn 3 thì liên hợp của nó chính là 1 cộng căn 3. Do đó chúng ta thực hiện như sau. Trên tử là 3 cộng căn 3. Ta nhân với biểu thức liên hợp của mẫu là 1 cộng căn 3. Và dưới mẫu là 1 trừ căn 3. Ta nhân với biểu thức liên hợp là 1 cộng căn 3.
Trên tử thực hiện nhân đa thức với đa thức thì ta được 3 nhân 1 là 3, cộng căn 3 nhân 1 là căn 3, rồi đến 3 nhân với căn 3 là 3 căn 3, cộng với căn 3 nhân căn 3 là căn 3 tất cả bình. Dưới mẫu A trừ B thừa số với A cộng B đó, cho nên nó bằng 1 bình trừ căn 3 bình. Vậy bằng ở trên tử là 3 cộng với căn 3 cộng với 3 căn 3 cộng với căn 3 bình là 3. Dưới mẫu 1 bình là 1, căn 3 bình là 3, như vậy nó là 1 trừ 3. Chúng ta thực hiện thu gọn trên tử thì 3 cộng 3 bằng 6. Còn căn 3 cộng với 3 căn 3 là 4 căn 3. Như vậy trên tử chính là 6 cộng với 4 căn 3. Còn dưới mẫu 1 trừ 3 thì bằng âm 2. Chúng ta thực hiện trên tử lấy 2 làm nhân tử chung thì còn lại là 3 cộng với 2 căn 3. Dưới mẫu là âm 2. Lúc này ta thực hiện chia cả tử và mẫu cho 2 thì ta được trừ 3 cộng 2 căn 3. Và lúc này chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc đằng trước có dấu trừ thì kết quả bằng trừ 3 trừ 2 căn 3. Ta sang câu D là căn 2 trên căn 3 cộng căn 2. Để trục căn thức ở mẫu ở bài toán này chúng ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với biểu thức liên hợp của mẫu. Mẫu là căn 3 cộng căn 2 thì liên hợp của nó là căn 3 trừ căn 2. Như vậy ta lấy trên tử là căn 2 nhân căn 3 trừ căn 2, dưới mẫu là căn 3 cộng căn 2 thừa số với căn 3 trừ căn 2. Ta thực hiện phép nhân. Căn 2 nhân căn 3. Rồi căn 2 nhân trừ căn 2 thì bằng trừ căn 2 tất cả bình. Dưới mẫu thuộc hàng đẳng thức, như vậy nó bằng căn 3 tất cả bình trừ đi căn 2 tất cả bình. Ở trên tử căn 2 nhân căn 3 là căn 6 trừ đi căn 2 bình là 2. Dưới mẫu căn 3 bình là 3 trừ căn 2 bình là 2. Vậy mẫu là 3 trừ 2. Do đó bằng căn 6 trừ đi 2, trên mẫu là 1. Chia cho 1 thì vẫn là căn 6 trừ đi 2. Ta sang bài 3.21 là rút gọn các biểu thức sau. Câu A 2 nhân với căn 2 phần 3 trừ đi 4 căn 3 phần 2. Câu B trên tử là 5 căn 48 trừ đi 3 căn 27 cộng 2 căn 12. Dưới mẫu là căn 3. Câu C là 1 trên 3 cộng 2 căn 2 cộng với 4 căn 2 trừ 4 trên 2 trừ căn 2. Ta vào giải quyết câu A như sau. Để rút gọn các cái biểu thức này thì đầu tiên chúng ta thực hiện 2 nhân với căn 2 phần 3 thì lúc này chúng ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với 3 để đẩy cái mẫu ở trong căn ra ngoài. Trừ đi 4 thì ta phân tích là 2 nhân 2 nhân với căn 3 phần 2. 4 ta phân tích là 2 nhân 2 bởi vì trong căn phân số có mẫu là 2. Ta đẩy 2 vào trong một tí nữa rút gọn đó. Như vậy 2 để nguyên. Căn của 2 nhân 3 là 6, dưới mẫu 3 bình. Trừ đi 2 để còn thừa số 2 đưa vào trong căn. Như vậy là thành 3 nhân 2 bình trên 2. Thì bằng 2 nhân với cái 3 bình ở trong dấu căn ta đẩy ra ngoài thành mẫu là 3 nhân với căn 6 trừ đi 2 nhân với 2 bình với 2 rút gọn. Trên tử còn 3 nhân 2 cũng bằng 6. Như vậy kết quả là 2 phần 3 căn 6 trừ đi 2 căn 6. Thì đây là hai cái căn thức đồng dạng chúng ta thực hiện thu gọn. Lấy hệ số là 2 phần 3 trừ đi 2 rồi nhân với căn 6. Cái phần hệ số chúng ta quy đồng với mẫu số chung là 3. Như vậy tử sẽ là 2 trừ đi 6 trên 3 nhân với căn 6. Ta thực hiện tính 2 trừ 6 bằng âm 4, mẫu là 3 nhân với căn 6. Ta sang phần B. Để rút gọn biểu thức ở phần B ta thấy mẫu là căn 3, do đó chúng ta cố gắng phân tích trên tử làm sao nó xuất hiện cái căn 3 là được. Như vậy bằng 5 nhân với 48 chúng ta sẽ phân tích thành 3 nhân 16 để xuất hiện số 3 giống ở dưới mẫu đó. Trừ đi 3 căn 27 thì 27 ta phân tích là 3 nhân với 9. Cộng với 2 nhân với căn 12 thì căn 12 ta phân tích là 3 nhân 4. Rồi dưới mẫu là căn 3. Ở trên tử lúc này chúng ta thực hiện đưa những thừa số chính phương ra ngoài dấu căn. Tức là các số 16, 9 và 4 ở trong mỗi căn á.
Vậy chúng ta thực hiện như sau. Trên tử thức thì bằng 5 nhân với căn 16 ra ngoài là 4, còn căn 3 ở trong. Trừ đi 3 nhân với số 9 đưa ra ngoài dấu căn là 3. Như vậy nó bằng 3 nhân với 3 nhân căn 3. Số hạng cuối cùng thì ta đưa 4 ra ngoài dấu căn là 2. Như vậy được 2 nhân 2 nhân với căn 3. Dưới mẫu thức là căn 3. Trên tử 5 nhân 4 là 20 căn 3, trừ đi 3 nhân 3 là 9 căn 3, cộng với 2 nhân 2 là 4 căn 3. Dưới mẫu là căn 3. Trên tử ta lấy căn 3 làm nhân tử chung, như vậy phần hệ số là 20 trừ 9 cộng 4 rồi nhân với căn 3. Dưới mẫu là căn 3. Lúc này chúng ta chia cả tử và mẫu cho căn 3 thì kết quả cuối cùng được là 20 trừ 9 cộng 4. Và thực hiện tính thì kết quả bằng 15. Chúng ta sang phần C là 1 trên 3 cộng 2 căn 2 cộng 4 căn 2 trừ 4 trên 2 trừ căn 2. Thì ở cái phân thức thứ nhất chúng ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với biểu thức liên hợp của mẫu. Như vậy sẽ nhân cả tử và mẫu với 3 trừ 2 căn 2. Thì trên tử được 3 trừ 2 căn 2, dưới mẫu là 3 cộng 2 căn 2 nhân với 3 trừ 2 căn 2. Phần phân thức thứ hai thì trên tử 4 căn 2 trừ 4 ta lấy 4 làm nhân tử chung, còn căn 2 trừ 1. Dưới mẫu 2 trừ căn 2 thì ta lấy căn 2 làm nhân tử chung. Như vậy số 2 là căn 2 bình, như vậy còn lại là căn 2. Rồi trừ đi lấy căn 2 đi rồi còn lại là 1. Bằng. Ở phân thức thứ nhất, tử vẫn là 3 trừ 2 căn 2. Dưới mẫu nó chính là hàng đẳng thức. A bình trừ B bình tức là bằng 3 bình trừ 2 căn 2 tất cả bình. Cộng với cái biểu thức thứ hai chúng ta chia cả tử và mẫu cho căn 2 trừ 1 thì kết quả còn lại là 4 trên căn 2. Vậy bằng. Ở cái biểu thức thứ nhất, trên tử vẫn là 3 trừ 2 căn 2. Dưới mẫu 3 bình là 9. 2 căn 2 bình phương thì là 8. Như vậy nó là 9 trừ 8. Số 4 lúc này ta tách thành 2 nhân với 2 và số 2 đó ta viết thành căn 2 bình để rút gọn với cái mẫu là căn 2. Do đó trên tử là 2 căn 2 tất cả bình trên căn 2. Vậy bằng 3 trừ 2 căn 2, dưới mẫu là 9 trừ 8 thì bằng 1. Còn cái biểu thức thứ hai á, căn 2 bình với căn 2 dưới mẫu rút gọn đi, như vậy còn 2 căn 2. Như vậy bằng 3 trừ 2 căn 2 rồi lại cộng với 2 căn 2. Do đó kết quả cuối cùng bằng 3. Sang bài 3.22. Rút gọn biểu thức A bằng căn thức bậc 2 của x nhân với biểu thức là 1 trên căn x cộng 3 trừ đi 1 trên 3 trừ căn x. Với điều kiện là x lớn bằng 0, x khác 9. Chúng ta giải quyết bài toán này như sau. Với x lớn bằng 0, x khác 9 thì ta có biểu thức A lớn bằng căn x thừa số với 1 trên căn x cộng 3 trừ đi 1 trên 3 trừ căn x. Ta nhận thấy cái số hạng thứ hai ở trong ngoặc á là mẫu là 3 trừ căn x. Mà nếu chúng ta có 3 cộng căn x tức là căn x cộng 3 thì rất tốt. Do đó chúng ta thực hiện sẽ đổi dấu của cái phân thức này. Đổi dấu ngang phân thức và dấu của mẫu. Như vậy ta được là căn x thừa số với 1 trên căn x cộng 3. 3 trừ căn x ta đổi thành căn x trừ 3. Đổi thêm dấu trừ phía trước nữa. Như vậy được là cộng với 1 trên căn x trừ 3. Căn x bên ngoài ta vẫn để nguyên. Còn phần trong ngoặc chúng ta thực hiện quy đồng. Mẫu thức chung là căn x cộng 3 thừa số với căn x trừ 3. Như vậy cái biểu thức thứ nhất sẽ nhân cả tử và mẫu với căn x trừ 3. Tương tự như thế với biểu thức thứ hai, mẫu là căn x trừ 3 thì chúng ta nhân cả tử và mẫu với căn x cộng 3. Như vậy ta được trên tử là căn x cộng 3, dưới mẫu là căn x cộng 3 thừa số căn x trừ 3. Như vậy bằng căn x thừa số với phần trong móc vuông, mẫu thức chung là căn x cộng 3 thừa số căn x trừ 3, nó chính là căn x bình trừ 3 bình. Còn ta chép lại phần tử là căn x trừ 3 cộng với căn x cộng 3 thì bằng căn x bên ngoài để nguyên. Chúng ta thực hiện thu gọn tử thì căn x cộng căn x là 2 căn x, còn cộng trừ 3 thì triệt tiêu.
Dưới mẫu căn x bình là x, trừ đi 3 bình là 9. Chúng ta thực hiện nhân căn x với căn x thì được là 2x trên x trừ 9. Do đó ta kết luận. Vậy với x lớn bằng 0, x khác 9, thì biểu thức A sẽ bằng 2x trên x trừ 9. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.